Bài thơ Bé ơi. Bé này bé ơi, đừng chơi đất cát, hãy vào bóng mát khi trời nắng to. Sau lúc ăn no, đừng cho chân cháy. Buổi sáng ngủ dậy, rửa mặt đánh răng, sắp đến bữa ăn, rửa tay đã nhé. Bé ơi, bé này. Bé đọc sách Phùng Ngọc Hùng. Bé lật từng trang sách, đọc ea. Cuốn con thì thắc mắc, bé đọc hay là ca? Chữ bé chưa được học, quyển sách in lại dày. Cuốn con thì thắc mắc, bé đọc vèo xong ngay. Bài thơ Đau, tác giả Vũ Duy Chu. Bé Minh ngã sóng xoài, đứng dậy nhìn trước sau, có ai mà hay biết nên bé nào thấy đau. Tối về mẹ suýt xoa, bé oà lên nức nở, vết ngã giờ sực nhớ, mẹ thương thì mới đau. Mượn ông cái kính, tác giả Phạm Đình Ân. Ông bảo chữ gầy nhom mà ông lại kém mắt, ông phải đeo kính vào, chữ to ra dễ đọc. Vậy từ nay có bánh, cháu nhận phần ít thôi, khi ăn mượn ông kính, bánh phồng lên gấp 10. Những con mắt của tác giả Phan Trung Hiếu. Lúng liếng trên cây, muôn vàn mắt lá, chân có mắt cá, để dò đường đi. Muốn bắt cá gì, phải nhờ mắt lưới. Mắt bão hay thổi, chả ai chơi cùng. Đứng xếp thành hàng, mắt che mắt nứa. Còn cái ô cửa là mắt mua nhà. Mắt của người già thường hay đeo kính, lấp la lấp lánh, tít tận trời cao. Là mắt ông sao, suốt đêm nhấp nháy. Tìm mãi chả thấy mắt mình ở đâu. Cái gương ngó vào, long lanh mắt bé. Bài thơ Đồng hồ chim sáo của tác giả Nguyễn Thị Cúc. Bé hay thức dậy muộn, đi học chẳng đúng giờ. Bố mua chim sáo nhỏ, tặng bé thay đồng hồ. Sáng nào chim cũng nhắc, dậy, dậy nhanh bé ơi, ngủ nướng là xấu lắm, chẳng bạn nào cùng chơi. Từ ngày có chim sáo, bé ngoan chăm dậy sớm, đến trường cùng các bạn, cùng học, cùng vui chơi. Bài thơ Bím tóc của tác giả Phi Tuyết Ba. Hai bím tóc bé nhảy nhót trên vai, bé vui lắm nhé, bím tóc cũng vui. Hai bím tóc bé lúc lắc lúc lay, bé đang hờn đấy, tóc hờn chút thôi. Hai bím tóc bé xinh thật là xinh, buộc nơ nữa nhé, ai cũng thích mình. Bài thơ Cháu chào chú của tác giả Chu Huy. Chú công an gác bên đường, bé đi qua, cháu chào chú. Chú nghiêm nghị, chợt mỉm cười, miệng thật tươi, chú chào cháu. À ra thế, bé thật ngoan, ai cũng khen, cũng yêu bé. Bài thơ Cái võng của tác giả Định Hải. Đều đều võng đưa, giữa trưa êm ả, dư bé ngủ say, sân tròn bóng lá. Bé ngủ ngon quá, đẩy cả giấc trưa. Bé ơi cái võng, thức hoài đưa đưa. Gà con học đếm của tác giả Phi Tuyết Ba. Mổ vào hạt sỏi, gà mẹ dạy con. 1, 2, 3, 4, 4 hạt sỏi tròn. Gà con chíp chíp, đếm mãi vẫn sai. Thật ra chú nhíp, thấy đói bụng rồi. Mổ vào hạt thóc, gà mẹ dạy con. 5, 6, 7, 8, nhíp mổ ăn luôn. Thế rồi nhíp thuộc từ 1 đến 10. Khi no bụng rồi, học gì cũng nhớ. Bài thơ Tập thể dục của tác giả Thái Anh. Nào cún với miêu con, xếp vào hàng ngay ngắn. Nhìn chị tập mẫu đây, rồi tập theo cho đúng. Ta phải tập hàng ngày, như thế mới khỏe mạnh. Bài thơ Bố nói đúng của tác giả Phi Tuyết Ba. Bé uống nước lọc, vô ý tuột tay. Thế là chiếc cốc,
bị vợ oan rồi, vứt vào sọt rác, chẳng ai biết đâu. Nhưng mà sau đó bé bị đau đầu. Bố nói đúng thật, giấu giếm mất vui, nếu mà nói dối lỗi nặng gấp đôi. Bài thơ Bé Hỏi của tác giả Phan Tuy An. Đêm đêm bé thấy ba bỏ kính ra, bé liền hỏi ba, sao ba bỏ kính, nhỡ ba nằm mơ làm sao thấy rõ. Bài thơ Kiến và Bé của tác giả Thái Anh. Đàn kiến mặt thích đồ ngọt, thấy kẹo ngon liền bò đến. Bé nhắc nhở, kiến nhỏ ơi, ăn ít thôi, kẻo sâu răng đau lắm đấy. Bài thơ Bà Kể Chuyện của tác giả Lê Huy Hòa. Ngày xưa có thỏ con rất lười đi mẫu giáo, hay quấy núng khóc nghe, nghịch đất bẩn quần áo. Ừ, không phải thế, bà kể chuyện khác cơ. Bà về thì cháu nín và ngoan đến bây giờ. Thằng Bờm có cái quạt mo, phú ông xin đổi ba bò chín trâu. Bờm rằng Bờm chẳng lấy trâu, phú ông xin đổi ao sâu cá mè. Bờm rằng Bờm chẳng lấy mè, phú ông xin đổi một bè gỗ lim. Bờm rằng Bờm chẳng lấy lim, phú ông xin đổi con chim đổi mồi. Bờm rằng Bờm chẳng lấy mồi, phú ông xin đổi nắm xôi Bờm cười. Chú quậy ngồi gốc cây đa, để trâu ăn lúa gọi cha ơi ơi. Cha còn cắt cỏ trên trời, mẹ còn cưỡi ngựa đi mời quan viên. Ông thì cầm bút cầm nghiên, ông thì cầm tiền đi chuộc lá đa. Nhớ ơn, ăn một bát cơm, nhớ người cày ruộng. Ăn một đĩa muống, nhớ người đào ao. Ăn một quả đào, nhớ người vun gốc. Ăn một con ốc, nhớ người đi mò. Sang đò, nhớ người trèo trống. Nằm võng, nhớ người mắc dây. Đứng mát dưới gốc cây, nhớ ơn người trồng trọt.